Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Bạn không thể rời khỏi New Orleans nếu bạn chưa thử qua ẩm thực Việt ở đây. Tựa đề một bài báo của trang ẩm thực Trilly. Mới đầu năm nay, một nhà hàng phở Việt ở Mỹ đã nhận giải thưởng Jimbe danh giá, được ví như Oscar làng ẩm thực. Nhà hàng phở này có địa chỉ ở bang California, khu vực mà trước giờ vẫn được nhiều người biết đến như thành phố có đông đảo cộng đồng người Việt sinh sống. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Trong suy nghĩ của chúng ta, hầu hết những nhà hàng Việt chuẩn nhất, truyền thống nhất do người Việt mở ra đều tập trung nơi đây. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Tuy nhiên, có một sự thật là ngoài California, vẫn có một nơi ở Mỹ mà ẩm thực Việt đang không ngừng lan tỏa, thậm chí trở thành một phần không thể thiếu, một đặc trưng địa phương. Đó là thành phố biển New Orleans ở bang Louisiana. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Phở bò ở Phở Bằng, New Orleans, Mỹ. Nguồn ảnh Easter. Theo như trang Easter, cộng đồng người Việt ở nhiều nơi khác thực ra đông đúc và to lớn hơn New Orleans rất nhiều, như Nam California hay Houston, Texas chẳng hạn. Tuy nhiên, một điều kỳ lạ ở đây là ẩm thực Việt tại New Orleans lại được đánh giá là có hương vị Việt đặc trưng, gần gũi với hương vị truyền thống. Như thể ẩm thực Việt Nam thực sự phù hợp với thổ nhưỡng thiên nhiên của New Orleans vậy. Trang này cũng chỉ ra rằng cả Việt Nam và bang Louisiana từng trải qua thời Pháp thuộc nên mang nhiều điểm tương đồng, tỉ như món bánh mì baguette. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Trên khắp đường phố New Orleans, người ta có thể thấy hàng quán của người Việt dày đặc, và thậm chí đôi khi còn bắt gặp được hình dáng phụ nữ đội nón lá làm vườn, hay trải các tấm bạc ở ven đường để bán các loại rau củ quả tươi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Trang Trilly cũng từng đánh giá, bạn không thể rời khỏi New Orleans khi chưa thưởng thức ẩm thực Việt Nam. Người Việt Nam trồng rau ở New Orleans. Nguồn ảnh The Nation. Có thể thấy, ẩm thực Việt Nam ở New Orleans là rất phát triển, và sau đây là một số các nhà hàng Việt nổi tiếng và được yêu thích nhất ở đây, theo như đánh giá của trang Trilly và Easter. Đông Phương Oriental Bakery. Nguồn ảnh New Orleans Online. Đây là nơi cung cấp bánh mì cho phần lớn các nhà hàng ở New Orleans. Thậm chí, tiệm bánh Đông Phương còn có lần thắng giải thưởng ẩm thực Jimbe danh giá vào năm 2018. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Đây là nơi nổi tiếng với độ tươi của bánh mì, và theo như trang Trilly thì bước vào bất kỳ nhà hàng nào ở New Orleans, bạn cũng sẽ được phục vụ cùng một loại bánh mì, bởi vì những chiếc bánh đó đều có nguồn gốc là Đông Phương Oriental Bakery. Hàng người rồng rắn xếp hàng chờ mua cho được bánh kinh kết, đặc sản của Đông Phương. Nguồn ảnh WGNO. Đối với người dân New Orleans, Đông Phương Bakery là một địa điểm lâu đời vô cùng nổi tiếng, và việc người ta xếp hàng rồng rắn để chờ mua bánh ở đây cũng chẳng phải chuyện gì xa lạ hết. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Địa chỉ 14207 Segment HVKI, New Orleans Ignite Roaster, Hoa Hồng 9. Nguồn ảnh Easter. Nếu có bao giờ lạc đến New Orleans thì đừng quên đến Night Roaster để nếm thử hương vị Việt Nam truyền thống giữa nơi đất khách. Bạn sẽ phải ngạc nhiên với hương vị thuần túy của các món ăn Việt như chả o tôm, cá kho tộ và canh chua cá. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Những món ăn gia đình mang hương vị miền Nam này được truyền từ Mama Tú, người giữ lửa cho căn bếp nhà biết bao năm qua. Đây là một trong số những điểm đến yêu thích của người dân New Orleans, món gỏi Việt của Mama Tú. Nguồn ảnh Easter. Địa chỉ 1100 Stephen Ft, Redna. Phở tàu bay. Phở gà ở Phở tàu bay. Nguồn ảnh Trilly. Kể từ năm 1982, nhiều nhân viên văn phòng của New Orleans đã tụ tập đến bờ Tây, Eban, để thưởng thức món phở tàu bay với kiểu gọi món đặc biệt, qua một chiếc lỗ trên tường.
Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiện tại, phở Tàu Bay đã có cửa hàng hiện đại, sạch sẽ và mang tính công nghiệp hơn, nhưng lượng khách hàng đã theo chân món phở này từ năm 1982 vẫn không thuyên giảm, vẫn là những nhân viên văn phòng từ nhiều thập kỷ trước. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Phở Tàu Bay nổi tiếng với nước phở trong, hương vị đặc trưng được nấu hàng giờ theo công thức gia truyền. Địa chỉ: 1565 Tu Lên Ave, Downtown. Phở bằng nguồn ảnh, Easter. Tuy rằng là nhà hàng phở, nhưng phở bằng còn phục vụ nhiều món ăn Việt khác như bún thịt nướng, bún chả giò. Một trong những món ăn được các biên tập của trang Easter đánh giá cao là món bún thịt nướng ăn kèm tôm cùng chả giò giòn tan cắt sẵn thành miếng. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Món nước chấm được làm từ chanh và nước mắm mang lại hương vị độc đáo, đặc trưng đối với khẩu vị người nước ngoài. Địa chỉ: 14367 Segment.